Hello mọi người, mình lại xuất hiện trở lại rồi đây. Tiếp theo một bét bá chủ mới sẽ xuất hiện ở phiên bản 3.1 nha mọi người. Đó là Celebi bá chủ nha. Đây, mình sẽ cho các bạn xem nha. Xem bộ skill của nó. Ulti xóa tất cả trạng thái xấu cho bét Feta, hồi 40% HP. Nhận được hậu thuẫn ngăn một lần tấn công kéo dài 3 hiệp. Tất cả bét hệ cỏ siêu, trừ bản thân, tăng mạnh lực hành động. Tăng lực hành động có thể hành động lượt tiếp theo nhanh hơn. Quy lực skill là không nha. Skill hệ cỏ dựa trên 80% damage của mục tiêu tại sát thương hệ cỏ, crit nhận được thêm 15% nộ. Skill này tựa skill yêu của vịt nha mọi người. Xóa tất cả trạng thái xấu và khiến Veta miễn dịch tất cả trạng thái xấu. Tấn công hút 100% sát thương chuyển thành HP cho bản thân, kéo dài 2 hiệp. Thời gian hồi chiêu 3 hiệp nha mọi người. Quy lực skill là không. Skill hệ cỏ tăng 30% damage cho pet Veta, cộng 30% sát thương khắc chế tạo ra, kéo dài 3 hiệp, cooldown 3 hiệp. Cái tạo 30% khắc chế nè mọi người, nó tựa như cái sao ước vậy đó, nhưng mà sao ước chỉ được có 20% thôi. Cái này kéo dài được 3 hiệp. Cái này chắc nhiều top á, rep team lắm nha mọi người. Ví dụ đi chung top 3 sẽ tăng khắc chế cho top 3 khi đánh bét địch á, thêm 30% nha. Sát thương có thể chuyển từ xanh lên vàng nha mọi người. Không biết Celebi bá chủ nữa lấy một cách nào đây. Nếu nữa lấy dễ mình sẽ lấy về mình test cho các bạn xem nha. Nội tại khi bắt đầu ở hiệp nhận được hồn hộ vệ ngăn một lần tấn công. Cái này á, khi mà Celebi dạng thường á, là khi bắt đầu mỗi hiệp á, sẽ ngẫu nhiên nhận được một lần được một cái hồn hộ vệ nha. Nhưng mà khi lên bá chủ á, là mỗi hiệp là bạn sẽ được nhận được một khiên nha mọi người. Nếu trước hiệp đấu bắt đầu bản thân đã có hồn hộ vệ, khi kết thúc hiệp đấu sẽ thả hồn hộ vệ ngăn một lần tấn công cho bét. Tất cả bét Veta. Ví dụ khi mới vô trận là bạn có hồn hộ vệ rồi nha, là mà hai bét của bạn ở hai bên á chưa có hồn hộ vệ á, thì cái khiên của cái nội tại nè nó sẽ tạo khiên cho tất cả bét Veta luôn á. Là các bạn chỉ cần tạo một cái hồn hộ vệ cho Celebi thôi, là khi bắt đầu trận á, hoặc là khi bắt đầu hiệp mới á, mà Celebi nó có sẵn cái hồn hộ vệ nha, là nó sẽ tạo hồn hộ vệ cho tất cả bét còn lại của Veta với Celebi luôn nha. Cái này là tương đối hay nha mọi người. Khi bật Z lên thì nó cũng tương tự thôi. Còn skill hay cỏ là bên kia là dựa 80% damage, còn này nó dựa trên 100% damage của mục tiêu nha mọi người. Skill chắc chắn đánh trúng và tăng thêm 25% nộ. Xóa tất cả trạng thái xấu cho bét Veta, hồi 20% HP, khiến bản thân Veta miễn dịch trạng thái xấu. Tấn công hút 100% sát thương thành HP cho bản thân, kéo dài 2 hiệp. Skill hệ cỏ tăng mạnh lực hành động cho bét Veta trừ bản thân, tăng cho bét Veta 30% damage, 30% sát thương khắc chế tạo ra, hiệu quả không thể bị xóa. Nè các bạn, nếu mà xài Celebi bá chủ các bạn nên bật Z lên, xong rồi các bạn sử dụng skill cỏ nha mọi người. Cái hiệu quả tăng đam và sát thương khắc chế sẽ không bị xóa nha, nó kéo dài 3 hiệp. Để em điểm qua bộ rô của nó coi có gì thay đổi không nha. Celebi bá chủ rô 1 không có gì thay đổi nha mọi người. Rô 2 cũng vậy. Đây là hai rô các bạn nên xài cho Celebi nha. Đầu tiên là cái giảm 15% sát thương cho tất cả bét phải chịu nha. Cái thứ hai nè là khi xài skill Simple Buy nha, khi thả skill boost hiệu quả boost tăng 20%. Rô 2 các bạn nên xài hai rô này. Nếu tẩy không được đó thì các bạn xài rô này nha.
Các bạn nhớ like, subscribe và share kênh giúp mình nha. Mình sẽ cập nhật nhiều thông tin mới về game cho các bạn xem nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi nha. Bye bye.